Chào mừng mọi người đến với kênh Trần Thến Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng chứng kiến một màn xây dựng giữa rừng khiến hàng triệu người kinh ngạc. Theo mọi người, nếu không dùng đến một chiếc đinh nào, liệu có thể dựng nên một căn biệt thự gỗ hoàn chỉnh không? Hãy xem đến cuối video và để lại ý kiến của bạn nhé. Trong một lần băng rừng tìm dược liệu, A Vĩ vô tình phát hiện một vùng đất tuyệt đẹp nằm ngay cạnh dòng suối trong xanh. Chỉ nhìn một lần, anh đã quyết định biến nơi hoang vu này thành ngôi nhà trong mơ. Không mất quá nhiều thời gian, A Vĩ bắt đầu dọn sạch toàn bộ mặt bằng. Những hố móng đầu tiên nhanh chóng được đào lên. Đây sẽ là nền móng quyết định độ bền của cả công trình. Sau khi chuẩn bị đủ nguyên liệu, anh bắt đầu cắt từng thân gỗ theo đúng kích thước. Điều đặc biệt là mọi khúc gỗ đều được đục rãnh cực kỳ chính xác để ghép nối. Từng thanh xà lần lượt được lắp vào. Khung ngôi nhà dần hiện ra đầy vững chãi. Phần móng tiếp tục được lấp kín bằng đất, rồi nện chặt để tăng độ ổn định. Tiếp theo, A Vĩ lát kín toàn bộ phần sàn bằng gỗ. Các điểm nối đều được khóa lại bằng chốt gỗ thay cho đinh sắt. Chỉ sau một thời gian ngắn, một nền nhà chắc chắn đã hoàn thiện. Giờ đây công đoạn quan trọng nhất chính thức bắt đầu. Từng thân gỗ được xếp chồng lên nhau, khít đến mức gần như không còn bất kỳ khe hở nào. Chỉ cần lệch một chi tiết nhỏ, toàn bộ kết cấu sẽ bị ảnh hưởng. Vì vậy, mọi thao tác đều phải cực kỳ chính xác. Anh cũng tính toán sẵn vị trí cho cửa chính và các ô cửa sổ, để ngôi nhà luôn thông thoáng và đón ánh sáng tự nhiên. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ công trình vẫn chưa dùng đến một chiếc đinh nào. Thế nhưng, độ chắc chắn lại khiến ai cũng phải bất ngờ. Những bức tường đã cao dần lên rõ rệt, càng thấy tay nghề của A Vĩ thật đáng nể. Và ngay sau đây, anh sẽ bước vào công đoạn dựng mái, cũng là phần khó nhất của cả công trình. Liệu anh có thể hoàn thành một mình giữa núi rừng hoang vắng? Các bạn đừng rời mắt khỏi màn hình, vì những cảnh tượng phía sau sẽ còn ấn tượng hơn nữa. Ngay sau khi hoàn thành phần khung chính, A Vĩ tiếp tục dựng bệ đỡ cho khu vực lò sưởi. Mọi kích thước đều được tính toán chính xác, bởi anh hiểu rằng đây sẽ là trái tim của cả căn nhà. Sống giữa rừng núi quanh năm, một lò sưởi tốt là điều không thể thiếu. Nó vừa giúp sưởi ấm vào mùa lạnh, vừa là nơi nấu những bữa ăn hàng ngày. Có thể nói đây là hạng mục quan trọng bậc nhất. Theo mọi người, với kỹ năng như thế này, A Vĩ có xứng đáng được gọi là bậc thầy dựng nhà giữa rừng không? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé. Quan sát cách A Vĩ làm việc, ai cũng có thể cảm nhận được sự chuyên nghiệp. Từng khúc gỗ được lắp ghép dứt khoát, không hề có động tác thừa. Chỉ cần nhìn thôi cũng đủ thấy tay nghề của anh đáng nể đến mức nào. Khi hoàn thiện phần ống khói, A Vĩ cẩn thận chét kín từng khe hở bằng đất sét. Điều này giúp ngăn khói rò rỉ và đảm bảo an toàn tuyệt đối. Sau khi ống khói hoàn tất, anh bắt đầu lắp hệ thống vì kèo cho phần mái. Nhờ những rãnh gỗ đã chuẩn bị từ trước, mọi thanh gỗ đều ăn khớp gần như hoàn hảo. Bộ khung mái ngày càng cứng cáp, đủ sức chịu đựng mưa gió suốt nhiều năm. Tiếp đó A Vĩ chọn những thân gỗ tốt nhất, rồi cắt thành từng tấm mỏng. Đây là công đoạn khá vất vả, nhưng anh vẫn thực hiện rất nhanh và chính xác. Chẳng mấy chốc, một chồng ván lợp mái đã được hoàn thành. Để việc thi công thuận lợi hơn, A Vĩ tự chế thêm một giàn giáo hoàn toàn bằng gỗ. Nhờ vậy việc leo lên xuống trở nên an toàn và dễ dàng hơn rất nhiều. Những tấm gỗ lợp mái được xếp chồng đều như vảy cá, chỉ nhìn thôi đã cảm nhận được sự tỉ mỉ trong từng chi tiết. Khó ai có thể tin, mọi thứ đều được làm thủ công. Kiểu lợp mái này không chỉ chống mưa cực kỳ hiệu quả, mà còn giúp ngôi nhà chống gió rất tốt. Khi phần mái đã hoàn thiện, A Vĩ vẫn chưa dừng lại, anh tiếp tục hoàn thiện từng chi tiết nhỏ để mặt tiền căn nhà trở nên đẹp mắt hơn. Đến lúc này, ngôi nhà gỗ đã bắt đầu hiện rõ dáng vẻ của một biệt thự, nhưng điều bất ngờ hơn vẫn còn ở phía sau. A Vĩ sẽ tự tay chế tạo toàn bộ nội thất bên trong căn nhà, và thành quả cuối cùng chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Sau nhiều giờ làm việc liên tục, đã đến lúc A Vĩ thưởng cho mình một bữa ăn. Anh đi quanh khu rừng để hái những loại rau dại tươi ngon giữa thiên nhiên hoang sơ. Chỉ cần vậy cũng đủ cho một bữa ăn ấm bụng. Không mất quá nhiều thời gian, món ăn đơn giản đã tỏa hương thơm hấp dẫn. Kết thúc một ngày lao động vất vả, A Vĩ chìm vào giấc ngủ giữa tiếng côn trùng và dòng suối. Sáng hôm sau, anh thức dậy từ rất sớm để tiếp tục hoàn thiện ngôi nhà trong mơ. Mục tiêu tiếp theo của anh là xây dựng một khoảng sân nhỏ phía trước. A Vĩ nhanh chóng dọn dẹp mặt bằng, rồi lựa chọn những thân gỗ chắc khỏe nhất. Từng khúc gỗ tiếp tục được cắt gọt để làm hệ thống cột chịu lực cho khoảng sân. Nếu là bạn, liệu có dám sống một mình trong căn nhà giữa rừng như thế này không? Bình luận ngay bên dưới nhé. Chỉ trong thời gian ngắn, mọi vật liệu đã được chuẩn bị đầy đủ. Anh lần lượt dựng các cột. Nếu yêu thích những video sinh tồn và xây dựng như thế này, hãy nhấn đăng ký kênh để đồng hành cùng Trần Thến Review trong những video tiếp theo nhé. Anh đặt vào đúng vị trí, sau đó liên kết chúng bằng những thanh ngang vô cùng chắc chắn. Nhìn tổng thể công trình, A Vĩ nhận ra cần thêm một lối đi thuận tiện. Vì thế anh bắt đầu thu gom những tảng đá gần đó. Từng bậc thang bằng đá được xếp ngay ngắn, rồi cố định bằng đất sét. Nhờ vậy chúng trở nên cực kỳ vững chắc. Chẳng bao lâu, dưới đôi bàn tay khéo léo của A Vĩ, một căn nhà gỗ sang trọng đã dần thành hình. Có thể thấy anh rất hài lòng, nhưng công việc vẫn chưa kết thúc. Anh tiếp tục cưa từng tấm ván mới, chuẩn bị cho những hạng mục tiếp theo. Quả thật, tay nghề của A Vĩ khiến ai cũng phải khâm phục. Chỉ cần nhìn những đường cắt đều tăm tắp cũng đủ hiểu anh có nhiều năm kinh nghiệm. Mọi chi tiết đều được hoàn thiện với độ chính xác gần như tuyệt đối. Theo bạn, công trình này trị giá bao nhiêu tiền nếu được xây ngoài đời? Đoán thử ở phần bình luận nhé. Tiếp đó, A Vĩ cắt những tấm ván theo đúng kích thước đã tính toán. Mỗi tấm ván đều được tạo mộng nối vô cùng tỉ mỉ. Nhờ vậy, khi ghép lại với nhau, chúng khít đến từng mm. Bộ cửa sổ bằng gỗ dần hoàn thiện, không chỉ đẹp mắt mà còn hạn chế gió lùa rất hiệu quả.
Tiếp theo là phần cửa chính. A Vĩ tiếp tục ghép từng tấm ván lại với nhau, mỗi mối nối đều được khóa chặt bằng chốt gỗ, giúp cánh cửa bền chắc dù không dùng bất kỳ chiếc đinh nào. Sau khi hoàn thiện cửa gỗ, anh bắt đầu lắp đặt vào đúng vị trí. Ngay phía trước, A Vĩ tiếp tục thi công một chiếc cầu thang gỗ nhỏ dẫn lên ngôi nhà. Nhưng bất ngờ nhất lại chính là công trình tiếp theo. Để có nguồn điện giữa rừng sâu, A Vĩ quyết định tự chế một hệ thống thủy điện. Muốn làm được điều đó, chỉ có máy phát điện thôi là chưa đủ, anh còn phải chế tạo một bánh xe nước khổng lồ, hoạt động hoàn toàn bằng sức nước. Đây là công đoạn đòi hỏi độ chính xác rất cao, nhưng với tay nghề của A Vĩ, mọi thứ dường như không quá khó khăn. Chỉ trong chốc lát, toàn bộ trục truyền động đã được lắp hoàn chỉnh. Chiếc bánh xe nước dần lộ diện, trông vô cùng chắc chắn và ấn tượng. Bây giờ chỉ còn bước lắp đặt. Để hệ thống có thể vận hành bằng dòng nước tự nhiên, A Vĩ cẩn thận cố định từng chi tiết, đồng thời kết nối với máy phát điện. Nếu mọi thứ hoạt động đúng như tính toán, căn nhà sẽ có nguồn điện ổn định. Liệu hệ thống thủy điện tự chế này có vận hành thành công? Đừng bỏ lỡ những phút tiếp theo, bởi thành quả cuối cùng chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Tiếp tục, A Vĩ thu thập thêm nhiều vật liệu tự nhiên để hoàn thiện không gian sống. Từng chi tiết nhỏ đều được chăm chút, khiến căn nhà ngày càng đẹp như một khu nghỉ dưỡng giữa rừng. Cuối cùng, căn biệt thự gỗ giữa rừng của A Vĩ cũng đã hoàn thiện. Sau nhiều ngày miệt mài, đã đến lúc tận hưởng thành quả xứng đáng. Người ta vẫn thường nói, rừng núi luôn ban tặng những món quà quý giá cho người biết khám phá. A Vĩ quyết định xuống con suối gần nhà, thử vận may tìm bữa tối. Chỉ sau vài lượt lội nước, anh đã bắt được khá nhiều cua và hải sản tươi sống. Quả thật, sống cạnh dòng suối mang lại quá nhiều lợi thế, không chỉ có nguồn nước sạch, mà thực phẩm cũng luôn sẵn có quanh năm. A Vĩ nhanh chóng nhóm bếp, ngọn lửa bùng lên giữa không gian yên tĩnh của núi rừng. Chiếc nồi lớn được đặt lên bếp, chuẩn bị cho bữa tối đầy hấp dẫn. Trong lúc chờ nước sôi, anh kết nối hệ thống thủy điện vừa hoàn thành. Và rồi, điều mong chờ nhất cuối cùng cũng xảy ra. Hệ thống hoạt động ổn định, mang đến nguồn điện liên tục. Nhìn nồi cua nóng hổi, có lẽ bất kỳ ai cũng sẽ thấy thèm. Đến đây, hành trình xây dựng biệt thự giữa rừng của A Vĩ đã chính thức khép lại với một cái kết đầy mãn nhãn. Nếu thấy video hay, đừng quên nhấn đăng ký kênh, like và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình hấp dẫn tiếp theo nhé.